các chú, các bạn, các chị. Hôm nay Bomber 3 của mình về rồi. Nhìn cái địa chỉ nè, nhìn cái địa chỉ để Big Hit Shop thấy không? Big Hit Shop là biết là gửi là Bomb version 3 rồi. Mừng quá, mình tưởng là mình cứ sợ là về không kịp cho concert tuần tới, nhưng mà hôm nay nó đã về tới cho nên mình gần như là đủ đồ rồi, gần như là đủ đồ dùng để đi concert rồi, chỉ thiếu mấy cái đồ BT21 nhẹ nhẹ thôi. Thì những cái đồ BT21 đó cùng lắm là tuần tới sẽ về, mình sẽ unbox trước khi mình đi concert. Ok, bây giờ mình mở cái này ra nha. Rồi. Cái hộp nhìn có vẻ nó không có được chất lượng cho lắm. Nhớ cái hộp kỳ trước của Big Hit không? Ở ngoài nó để là Big Hit Shop, rồi Official Merchandise. Bây giờ thì cái hộp này nó cực kỳ... Lần trước đó là nó gửi từ Korea, gửi từ Hàn qua. Lần này thì hình như Big Hit hợp tác với UPS á, ship qua một số lượng rất là lớn trước rồi. UPS ship nội địa bên Mỹ thôi, nên rất là nhanh, tốn có 2 ngày thôi. Wow, nhìn cái bơm nè, nhìn cái hộp kìa. Wow, cái này là BTS. Cái này không phải là in nổi nha, đó là in bình thường như cái màu bạc thôi. Ok, BTS Official Live 6 version 3. Official nha, 771AG. Live mode power, dùng pin 3A nè, để nè, A. Made in Korea. Có chữ Bluetooth là thấy rồi ha. Big Hit Entertainment. Thêm chấm hàng giả nè. Nhiều bạn DM Twitter của mình hỏi cách phân biệt bơm giả, bơm thiệt. Thật sự là mình chưa bao giờ mình thấy bơm giả luôn á, cho nên mình cũng không biết cách phân biệt đâu các cậu ạ. Thôi thì mua từ Big Hit đi cho nó chắc ăn. Bên đây là BTS, không có cái rằn ri nữa. Hai cái hộp Ver 1 and Ver 2 nó có mấy cái rằn ri á, lên tới Ver 3 thì không có. Cái mã này chắc xác 771AG. Ok, đó là bên ngoài. Bây giờ mình mở bên trong. Trời ơi, làm khó nhau nha, đã không có móng mà còn. Ok, đặt rồi. Ta-da. Oops. Ủa. Ok. Photo card. Bag. Cái hộp ấy. Ok, hướng dẫn sử dụng. Hướng dẫn sử dụng thì nếu mà như thường lệ sẽ có 3 ngôn ngữ: tiếng Hàn, tiếng Anh và tiếng Nhật. Có tiếng Trung Quốc nữa phải không? Tiếng Trung Quốc nữa nè. Hàn, Anh, Nhật, Trung Quốc. Ok. Bao chắc là sẽ giống Ver 1 and Ver 2 thôi. Actually cái bao này không có ghi là Lightstick version 3. Nó chỉ có cái biểu tượng của BTS. Yay.
Ồ, mình có cảm giác cái dây này bự hơn á. Yeah. Ok. Sao mình có cảm giác tối quá nhỉ? Tối quá không? Ok, có nút. Đấy. Ồ, nó khác nữa là ở dưới nó có cái đấy bằng kim loại nè. Ok. Bây giờ tí nữa mình sẽ thử bơm. Mình sẽ thử kết nối bằng Bluetooth luôn. Lúc đó mình sẽ bỏ pin vào. Giờ mình unbox trước ha. Nhìn sơ có vẻ cũng giống Vertu, ngoại trừ cái cuối này. Thì Big Hit and Reward Points. Wow, photocard này bự hơn là photocard album. Bự hơn các cậu ạ. Namjoon RM Namjoon Yugi. Xếp vào đây. Jin. J-Hope. Happy. Jimin. Da-da, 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 da-da. Người yêu tôi đó. Không phải, lộn, con trai tôi đó. Sắp xong. Họ phát love. And cookie. Cute. Cái thẻ này là để earn reward points. Chắc scan vô xong rồi sau đó nhỉ. Ok. Ok, mình sẽ quay trở lại liền. Hèn gì thấy ủa sao nó nhỏ vậy? Cái pin này là pin 2A là pin bự, còn cái pin 3A đó là pin nhỏ, thon hơn nha các cậu, coi chừng lộn nha. Ok, thì cái pin mình dùng cho bơm đó là pin pin 3A nè, A nha, pin nhỏ đó. Thì bỏ vào nào, bây giờ mình bỏ vô. Hôm nay mình sẽ test lên thử cái Bluetooth, cũng như là lên thử coi cái độ sáng của bơm như thế nào. Gì vậy? Ồ, gì hả? Hay là ngược lại? Như vậy mới đúng. Ok. Nhớ không lầm thì cái pin nó còn đấy, còn pin nó còn năng lượng nha. Ok, thì nó có ở trên đây nó có 3 cái mode. Để coi focus. Turn on là ở trên, off là ở giữa. Ủa, Bluetooth là cái cuối. Turn on là ở trên. Sao nó turn on vậy? Hướng dẫn sử dụng đâu rồi? Up là on, middle là off, bottom là Bluetooth. Up là on. Ok, có vấn đề rồi. Coi. Hình như phải để như vậy mới đúng nè. Trời ơi. Ok. Thì mấy bạn kéo lên trên, bật lên là nó sẽ ra đầu như vậy.
Bấm cái nữa là ra chớp. Bấm cái nữa chớp nhiều hơn. Đây, cái này là đang màu xanh. Ok, bây giờ mình sẽ bật qua cái Bluetooth. Và mở cái điện thoại lên. Xem. Nó cho mình biết cái battery luôn đó nha. Cho mình biết device name, model name, version. Và cái battery low nè, please change your battery. Thông cảm đi, pin nó xài lâu quá rồi. Ok, quay trở lại. Tại vì pin yếu đó mấy cậu. Pin yếu với lại điện thoại mình, cái điện thoại Samsung của mình là cũ nữa. Thử màu vàng coi. Miếng xanh, đỏ. Và đỏ đi. Tím. Pin yếu quá. Để cái kiếm thử có pin thấy không. Ui, mình sắp hết pin điện thoại rồi. Cho nên mình sẽ kết thúc cái video ngày hôm nay ở đây thôi. Mình muốn nói thêm với các cậu là như vậy. Cái pin cái app Android á, dùng thì chắc là phải xài điện thoại mới hay sao đó. Thì bữa nào đó mình sẽ mượn điện thoại của anh mình xài Android, mình sẽ sử dụng cái điện thoại smartphone mới ra đó. Chắc là nó sẽ nhanh hơn và nó chuẩn hơn. Và mình cũng sẽ thay pin cho cái này. Khi nào mình thử mình sẽ lại quay tiếp. Mình chỉ muốn nói một điều cuối cùng á, là cái Bomber 3 này nó đẹp hơn ở chỗ là khi mấy bạn mở lên, để mở lên nha. Bây giờ mình mở cái kia lên luôn đi. Thì nè mấy bạn để ý không, cái phần sáng ở trong á nó là biểu tượng của BTS. So với Bomber 2 và Bomber 1 thì ở trong nó không có, nó chỉ là cái đèn sáng thôi, thấy không? Đây, và mình có cảm giác là độ sáng nó sáng hơn rất là nhiều. Yeah. Và có vẻ cái tiếng nó đục hơn. Bomber 3 khi mà mở á, mình không có cái rung như của Vertu. Vertu là khi mà mấy bạn mở nó lên á, bấm đè mở nó lên thì nó sẽ rung rì rì. Còn ở đây thì không có nè. Khi mà chuyển qua chế độ giờ bật sáng á, không có. Nhưng mà độ sáng nó sáng hơn là Vertu và Ver1. Cái gì vậy? Yeah. Thì nếu mà mấy bạn nào mà không có điều kiện mua Ver 3 á, mình nghĩ cũng không cần phải mua đâu. Ver 2, Ver 1 rồi quẩy tới bến luôn được rồi. Yep. Thì video hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Tạm biệt.